Xin chào các bạn nha, chào mừng các bạn quay trở lại kênh của mình là Quân. Ngày hôm nay thì mình sẽ test trên cái con DJI được độ lại sử dụng mạch Autopilot. Và hôm nay mình sẽ test flight time với quả pin. Thì ở đây mình đang dùng mấy quả pin neon mình tự đóng thôi. Thì mình chưa chốt đó là cái việc đó mình sử dụng cái pin gì cho cái con này. Thì mình nghĩ là mình sẽ cần phải cái xả cao hơn. Thì con này khi bay ở cái dòng xả nó vào tầm 18A với 4 quả pin này nhá. 4 quả pin này dung lượng thật của nó rơi vào khoảng từ 15 đến 16.000. Mình nghĩ là tầm 16.000 các bạn ạ. Đấy, và dung lượng thật. Thì ngày hôm nay mình đã bay, mình sẽ thực hiện đó là bay test với nó để xem là chúng ta sẽ bay được bao lâu. Và cái tất nhiên đây là cái pay không có payload nhá, tức là không có tải. Sau này mình sẽ tải tầm 5 cân để mình xem dòng xả là bao nhiêu để cân đối là việc là có nên sử dụng cái pin này hay không, hay là mình sẽ sử dụng một cái pin dạng khác lipo hay là dạng pin thẻ rắn. Đấy thì tùy nhá. Ok, thì bây giờ mình sẽ thực hiện đó là bay lên và test flight time rồi.